Dưới bầu trời băng giá của vùng Yukon hoang dã, thiên nhiên Canada hiện lên với những cuộc chiến sinh tồn khốc liệt chưa từng có. Đây là nơi mà mùa đông kéo dài hàng tháng trời, cái lạnh cắt da thịt và nguồn thức ăn khan hiếm, đến mức mọi sinh vật đều phải chiến đấu không ngừng. Từ những con sói xám rình rập đàn tuần lộc, đến gấu xám khổng lồ sẵn sàng tranh giành từng miếng mồi, tất cả tạo nên một bản hùng ca của sức mạnh và sự kiên trì. Hãy cùng chúng tôi khám phá thế giới hoang dã ở Yukon, nơi mỗi ngày là một thử thách sinh tử và chỉ những kẻ mạnh nhất mới có thể tồn tại. Đây không chỉ là câu chuyện về động vật, mà còn là bức tranh sống động về ý chí vượt qua nghịch cảnh của tự nhiên. Chào mừng đến với Canada và cuộc chiến sinh tồn ở Yukon. Yukon, một trong những biên giới hoang dã cuối cùng của trái đất, nơi thiên nhiên vẫn còn thở những nhịp điệu cổ xưa nguyên sơ. Một vùng đất được khắc họa bởi thời gian, những dòng sông băng cổ xưa và những dòng sông thì thầm những câu chuyện từ nhiều thế kỷ trước. Những cây thông cao chót vót trải dài bất tận trên đường chân trời, bóng của chúng bò trên mặt đất phủ đầy tuyết. Mùa đông không bao giờ thực sự kết thúc ở đây, chỉ dừng lại để thở trước khi lại bao phủ vùng đất trong băng giá. Yukon thử thách mọi sinh vật từng khoảnh khắc, đòi hỏi sức mạnh, sự kiên nhẫn và một sự thấu hiểu thầm lặng. Cực quang Borealis nhảy múa giữa vùng Bắc Cực, tô điểm cho thiên đường bằng ngọn lửa xanh tím. Thời gian kéo dài hơn như dòng sông băng tàn chảy như hơi thở, và cơn gió âm độ, chậm rãi, cổ kính, vô tận. Yukon không nói bằng lời, nó nói trong im lặng, trong bão tố, trong những vì sao, trong không gian vô tận. Mùa đông ở Yukon bắt đầu bằng sự yên lặng bao la, lạnh lẽo, hung vĩ, bao trùm mặt đất trong hơi thở băng giá. Nhiệt độ tăng nhẹ, chỉ 0-80 bac C. Tuy nhiên, cảm giác ấm áp vẫn lan tỏa trong vương quốc băng giá vô tận này. Những ngọn núi phủ tuyết phản chiếu những tia nắng nhợt nhạt, những rặng núi sắc nhọn như lưỡi dao được chạm khắc từ đá trắng cổ xưa. Những chú gấu Bắc Mỹ cuộn mình sâu trong hang ổ bí mật, trái tim chậm rãi, mơ màng dưới lớp tuyết dày. Những con sói tuyết lãng vãng như bóng tối, bộ lông trắng của chúng biến mất trong hơi thở của bão tuyết. Một bầy sói săn mồi cùng nhau giao tiếp qua cầu thang, bản năng và những bước chân trong sự im lặng băng giá. Cơ thể đồ sộ của chúng di chuyển chậm rãi, một cách có chủ đích, không hề bị ảnh hưởng bởi cái lạnh hay khoảng cách. Trên cao, bầu trời bắt đầu tỏa sáng, một ánh sáng lung linh nhẹ nhàng rồi rực rỡ đến khó tả. Cực quang phương Bắc xoáy tròn, xanh lục, tím, bạc nhảy múa trên bầu trời theo nhịp điệu chậm rãi của thiên thể. Yukon ở Tây Bắc Canada, trải dài hơn 482 km, hoang dã rộng lớn, cổ xưa và gần như nguyên sơ. Bên dưới vẻ đẹp yên bình này là một quá khứ đầy biến động, một vùng đất cổ xưa từng được hình thành bởi lửa và cuồng nộ. Đây là nơi những ngọn núi hôn lên mây và những cánh rừng trải dài vô tận đến tận chân trời phía Bắc. Những ngọn núi lửa của Yukon giờ đây đã im lặng, nhưng chúng đã từng phun trào dung nham và tro bụi lên bầu trời lạnh giá phía Bắc. Một trong những địa điểm đáng chú ý nhất là núi lửa Fort Selkirk.
từng là tâm chấn của những biến động địa chất. Những ngọn núi lửa này đã tạo nên địa hình, tạo ra những thung lũng đá ba dàn, đá xoắn và những cánh đồng giàu khoáng chất. Với độ cao 5,96 mã, đây là đỉnh núi cao nhất Canada. Một gã khổng lồ băng giá chạm đến thiên đường. Nhô lên từ trung tâm Yukon, núi Logan sừng sững, phủ đầy tuyết vĩnh cửu, lướt qua những đám mây. Ngay cả vào mùa hè, đỉnh núi vẫn lấp lánh, trắng xóa, trong khi những sườn núi thấp hơn lộ ra những mạch nước băng giá chảy xuống. Những dòng suối băng giá này nuôi dưỡng các thung lũng, đánh thức những hệ sinh thái cổ xưa đang ngủ yên qua mùa đông dài đằng đẵng và tĩnh lặng. Trong khi những ngọn núi ngủ yên, sự sống vẫn di chuyển trên những cánh đồng tuyết, những đàn đoàn lữ hành rong ruổi, 42 con vượt qua những khoảng cách vô cùng khó khăn. Yukon là nơi sinh sống của 70 đến 80 loài động vật có vú sinh sôi nảy nở giữa các sông băng, đầm lầy và rừng núi cao. Trên không trung, 348 loài chim bay lượn, những con cú im lặng, những con diều hâu kêu thè thé, những con chim họa mi Bắc Cực quý hiếm và những bông hoa mùa hè nở rộ ngắn ngủi. Yukon không chỉ là vùng hoang dã, nó là một di sản sống động, một thánh đường tự nhiên được chạm khắc bởi thời gian và băng giá. Sương giá bám trên những cành thông vàng, mặt đất tỏa sáng mờ ảo dưới lớp tuyết mỏng chưa hề chạm đến. Bình minh ló dạng trên vùng hoang dã Yukon, phủ một ánh sáng vàng nhạt lên khung cảnh băng giá. Sương giá bám trên những cành thông và mặt đất tỏa sáng mờ ảo dưới lớp tuyết mỏng chưa hề chạm đến. Quanh một xác chết tươi, một đàn gấu xám lặng lẽ xé xác bằng những chiếc hàm khỏe mạnh. Hơi thở của chúng tạo thành những đám mây trong không khí lạnh lẽo. Mỗi hơi thở tỏa ra một luồng nhiệt trong sự im lặng băng giá. Nhưng chúng không đơn độc. Ẩn mình trong bóng tối, một kẻ săn mồi khác đang quan sát với đôi mắt lạnh lẽo, đói khát. Bữa tiệc tuy ảm đạm nhưng cần thiết. Ở đây thịt đồng nghĩa với sự ấm áp, năng lượng và một ngày sống nữa. Một bầy sói xám gầy gò và cảnh giác, mắt dán chặt vào chiến lợi phẩm của con gấu với sự thèm khát ngày càng tăng. Cơn đói gặm nhấm bụng chúng. Mùi máu làm sắc bén mọi bản năng chúng từng biết. Một bóng người tiến về phía trước. Cơ bắp của con sói đầu đàn căng cứng dưới lớp áo khoác bạc, mắt nheo lại đầy quyết tâm. Nó di chuyển như một cái bóng trên tuyết. Mỗi bước đi đều được tính toán, cân nhắc và gần như im lặng. Bầy gấu vẫn chưa nhận ra, quá say mê máu, dục vọng và cơn đói để cảm nhận được mối đe dọa đang dần hiện hữu. Đột nhiên, trong một mảng xám xịt và lòng dũng cảm, con sói đầu đàn lao tới với tốc độ chóng mặt.
Một con gấu ngẩng đầu lên và bắt đầu phát ra lời cảnh báo. Lũ gấu gầm gừ, một số con lùi lại đầy táo bạo. Đây không phải là cách những kẻ nhặt xác thường hành xử. Những con còn lại trong đàn xuất hiện từ trong rừng cây, mắt mở to đầy vẻ hoài nghi, lần theo dấu vết của con đầu đàn. Trong lòng Yukon, ngay cả những cuộc đụng độ lặng lẽ nhất cũng vang vọng như sấm sét. Con đầu đàn quay lại, miếng thịt kẹp chặt, ánh mắt nó chạm vào những con gấu đầu đàn trong khoảnh khắc tĩnh lặng nguyên thủy. Con sói không hề do dự. Nó lao thẳng vào đống thịt, ngoạm một miếng giữa hai hàm. Những con gấu gầm gừ, một số con lùi lại, bối rối trước sự táo bạo này. Đây không phải là cách những kẻ ăn xác thối thường hành xử. Bầu trời bừng sáng, phủ những chiếc bóng dài từ những tán cây. Cuộc sống vẫn tiếp diễn từng khoảnh khắc nhanh chóng. Bình minh trải dài trên những đồng bằng rộng mở của Yukon, thắp sáng những ngọn cỏ cao với ánh vàng rực rỡ. Một đàn bò xả hương gặm cỏ một cách yên bình, hình dáng đồ sộ của chúng in bóng dài dưới ánh sáng. Bộ lông xù xì của chúng giữ lại cái lạnh của màn đêm. Hơi nước bốc lên từ hơi thở ấm áp của chúng thành những đám mây dày. Những con bò rút vào mẹ, được che chở bởi sức nặng và sức mạnh của cả đàn. Buổi sáng bắt đầu bằng việc gặm cỏ chậm rãi. Đầu cúi xuống, móng guốc chuyển động, cỏ bị xé toạc với cơn đói nhịp nhàng. Mặt đất tĩnh lặng, chỉ có tiếng gió thổi, tiếng xào xạc của lông và cỏ cao. Nhưng gần giữa đàn, một con bò xạ hương to lớn đứng căng thẳng, mắt cảnh giác và bồn chồn. Khơ bắc của nó nổi lên dưới lớp lông dày, vai nó nhô lên theo từng hơi thở chậm rãi, thong thả. Có một cơn bão trong máu nó, một cơn bão không chờ đợi sự thách thức, chỉ chờ được giải phóng. Nó chồm lên và dậm móng xuống, cào đất và cỏ trong cơn thịnh nộ dữ dội. Bầy đàn dừng lại, đầu ngẩng lên, căng thẳng lan tỏa như lửa trên không khí thảo nguyên khô cằn. Không báo trước, nó gầm lên. Một tiếng gầm như sấm rền, làm rung chuyển sự tĩnh lặng như sấm rền. Một con bò đực trẻ hơn, bồn chồn và táo bạo, phá vỡ sự im lặng bằng một tiếng khịt bụi sâu. Không dừng lại, chúng lao về phía trước, bùng lên mặt đất, mắt dán chặt vào con đầu đàn thống trị. Con đầu đàn không hề lùi bước. Nó bước tới, bình tĩnh, đôi mắt rực cháy cơn thịnh nộ nguyên thủy. Rồi va chạm. Chúng lao tới, va chạm như hai tảng đá lăn, làm rung chuyển mặt đất dưới mũ trùm đầu. Âm thanh vang vọng khắp thung lũng, một lời tuyên bố dữ dội về cuộc chiến giành quyền lực tối cao. Những đám mây bụi bốc lên sau mỗi cú va chạm, cơ thể chúng xoắn lại trong một điệu ba lê tàn bạo của sức mạnh nguyên thủy. Chúng lại đập mạnh, móng guốc cắm sâu xuống đất, cổ căng ra, mắt hoang dại với tầm nhìn đầy thách thức. Mỗi cú đập tạo ra những làn sóng xung kích lan truyền khắp mặt đất như những cơn địa chấn nhỏ dưới cỏ.
không con bò nào chịu nhượng bộ, sừng khóa chặt, vảy run rẩy vì sức kháng cự. Bầy bắt đầu xô đẩy. Những con bê bị đẩy lùi sau lưng mẹ, vòng tròn siết chặt quanh những con khổng lồ đang đấu tay đôi. Mặt trời từ từ lên cao, phủ bóng dài xuống chiến trường. Sừng, bụi và sự thống trị. Một cú đập cuối cùng đánh bật kẻ thách thức về phía sau. Móng guốc của nó trượt đi, mất thăng bằng dưới thân hình đồ sộ. Nó rên rỉ, chớp mắt rồi từ từ rút lui. Nỗi đau buộc nó phải đầu hàng hơn là sợ hãi. Chiến thắng thuộc về chú bò già, không chỉ bằng sức mạnh mà còn bằng sự kiên nhẫn được tôi luyện qua kinh nghiệm. Gió cắt qua những tán cây cổ thụ, thì thầm những bí mật sinh tồn vào không khí buổi sáng giá lạnh. Bên dưới vẻ đẹp băng giá này là hiểm nguy, đói khát và sự đòi hỏi không ngừng nghỉ của quy luật mùa đông của tự nhiên. Những bông tuyết xoáy tròn như lông vũ, vướng vào lá thông, phủ lên thế giới một lớp sương giá. Trong lòng rừng, những bóng đen chuyển động. Những con sói xám, yên lặng, cảnh giác. Cơ thể chúng được tạo ra để chống chọi với cái lạnh. Sương giá bám chặt vào bộ lông của chúng. Hơi thở của chúng mờ đi sau mỗi hơi thở khi chúng nhìn ngắm khung cảnh băng giá. Chúng tập hợp lại chậm rãi, tai giật giật, mắt sắc bén, cơ bắp sẵn sàng thống nhất bởi nhịp điệu của bản năng. Cơn đói còn sâu hơn cả cái lạnh. Cơ thể chúng gầy gò, xương sườn ép chặt dưới lớp lông dày. Chúng không phải là những con sói hoang hay đơn độc. Đây là một gia đình được hình thành từ máu thịt, sự sinh tồn và mùa đông. Con sói đầu đàn đi trước, những bước chân lặng lẽ nhưng chắc chắn, mũi giật giật, đọc truyện bị bỏ lại trên tuyết. Những con khác theo sát phía sau, tai cụp xuống, đuôi cụp xuống. Thế giới của chúng tĩnh lặng, tập trung và lạnh lẽo. Sự yên lặng trở nên sôi động, nặng nề vì căng thẳng. Dưới những rặng thông cao vút, bầy sói xám di chuyển như những cái bóng, lặng lẽ và sắc bén. Dưới ánh sáng nhợt nhạt của bình minh, mùi hương của con mồi vương vấn trong gió, đậm đà, thoang thoảng mùi đất ấm áp như một lời hứa hẹn trong cơn đói mùa đông. Xuyên qua những tán cây phủ đầy sương giá, một đàn bò xạ hương gặm cỏ, thân hình nặng nề và không biết thứ gì đang rình rập chúng. Bầy sói dừng lại thấp mình trên tuyết, quan sát, lắng nghe, từng thớ cơ sẵn sàng chờ hiệu lệnh tấn công. Đuôi của con sói đầu đàn giật giật một lần, hiệu lệnh được đưa ra và cả đàn tản ra giữa rừng cây. Bầy bò xạ hương ngẩng đầu lên cảm nhận nguy hiểm, nhưng đã quá muộn, cuộc săn đã bắt đầu. Con đầu đàn bất ngờ lao ra từ bụi rậm, yên lặng một lúc rồi bùng nổ như tên lửa cơ bắp và răng nanh. Bầy đàn hoảng loạn, vó ngựa gầm rú. Tuyết bay mù mịt, nhưng không phải con nào cũng đủ nhanh để thoát khỏi cơn bão sắp tới. Con bò bị nhắm đến đá và rống lên, đôi mắt hoang dại vì sợ hãi, cày tuyết trong cơn tuyệt vọng.
nhưng tuyết đã làm nó chậm lại, mỗi bước chân nặng nề hơn bước chân trước. Số phận của nó được khắc họa rõ nét trên lớp tuyết. Một tia sáng xám lóe lên từ bên phải. Con đầu đàn nhảy vọt lên, nanh nhe ra. Từng cơ bắp được mài dũa cho đòn tấn công duy nhất này. Răng nó cắm sâu vào cổ nó, kéo mạnh, kéo nó xuống cái lạnh. Bầy đàn lao về phía trước, xé xác, giành lấy chiến lợi phẩm với sự đoàn kết tàn bạo và cơn đói không gì sánh bằng. Chúng nuốt chửng trong yên lặng, không ăn mừng, không trì hoãn. Chỉ có bản năng và sự sinh tồn mới thống trị bữa tiệc băng giá này. Trong sự tĩnh lặng trắng xóa của Yukon, cái chết không hề tàn nhẫn. Nó được trao đổi bằng máu và xương. Bởi trong thế giới băng giá này, chỉ có những ai nhanh nhẹn, mạnh mẽ và đoàn kết mới có thể sống sót qua sự yên lặng của mùa đông. Và giữa bầy sói không có sự tàn nhẫn, chỉ có mục đích, bản năng và ý chí sống mãnh liệt. Nằm ở phía tây bắc xa xôi của Canada, Yukon vẫn là một trong những vùng biên giới nguyên sơ cuối cùng của trái đất. Tại đây, những đỉnh núi băng giá, những khu rừng cổ xưa và bầu trời lấp lánh ẩn chứa những bí mật lâu đời hơn cả loài người. Gấu xám Bắc Mỹ lang thang trong vùng hoang dã này, to lớn, đói khát và luôn cảnh giác. Vào mùa đông, thức ăn khan hiếm. Mỗi mùi hương trong gió có thể quyết định sự sống hoặc cái chết. Những dòng sông băng lâu đời hơn cả nền văn minh vẫn định hình vùng đất, len lỏi từng chút một qua đá. Sói sống sót không phải bằng sức mạnh, mà bằng sự khôn ngoan và đoàn kết. Bầy đàn chính là sức mạnh của nó. Cùng nhau, chúng lần theo dấu vết của loài nai sừng tấm, những sinh vật khổng lồ của loài hổ, được tạo ra để chịu đựng và trốn tránh. Ở Yukon, thiên nhiên không cần xin phép, nó đòi hỏi sự tôn trọng. Đây không phải là thánh địa, đây là một chiến trường phủ đầy tuyết và yên lặng. Mỗi dấu chân nơi đây đều kể một câu chuyện về đấu tranh, bản năng và sự sinh tồn. Trong vùng băng giá của Yukon, mặt đất thở ra sự yên lặng, tuyết và sức nặng lạnh lẽo của sự sinh tồn. Vượt lên trên tất cả những ai bước qua đây, gấu xám Bắc Mỹ ngự trị, một biểu tượng sống động của sức mạnh nguyên thủy. Một con gấu xám Bắc Mỹ bước ra từ con hổ, gầy gò, mệt mỏi và đói khát sau nhiều tháng ngủ đông. Bộ lông của nó rối bù, bước chân chậm chạp, nhưng đôi mắt nó rực cháy ngọn lửa sinh tồn. Đột nhiên, một tiếng xào xạc, yếu ớt, gần như lạc lõng trong gió. Con gấu dừng lại, tai nó giật giật. Cảm nhận được điều gì đó, một rung động trong đường hầm của nó lao về phía hang ổ an toàn của mình. Nhưng con gấu xám Bắc Mỹ không hề do dự. Nó bắt đầu đào, cào cấu mặt đất, đóng băng với sức mạnh tàn bạo. Rồi thành công. Con gấu vùi mõm và kéo cái bát lên ánh sáng.
Nó tiếp tục di chuyển. Mỗi bước chân không được tiếp sức bởi sức mạnh, mà bởi sự tuyệt vọng. Đột nhiên, nó lại dừng lại. Một mùi hương mới, máu đặc quánh, sắc bén, không thể nhầm lẫn. Cơ thể nó cứng đờ. Mùi hương ngày càng nồng nặc, dấu vết dẫn qua những bóng thùng cổ thụ. Ở đó, hai con sói xám đầu vùi trong lớp thịt rách nát của một xác nai sừng tấm. Không chút do dự, con gấu lao tới. Đây không phải là một cuộc thương lượng, đây là sự thống trị. Khu rừng bùng nổ trong tiếng ồn. Lũ quả tản ra. Một con sói bỏ chạy khỏi một cú quét. Nhưng chưa đầy 10 phút sau, sự yên lặng lại tan vỡ. Một tiếng hú dài và nhỏ. Những cái bóng hiện ra giữa những tán cây. 1, 3, rồi 7. Bầy sói đã trở lại. Con gấu trỗi dậy, cao lớn, gầm rú lên trời cao. Một lời cảnh báo cuối cùng cho bầy sói đói khát. Nó bước đi chậm rãi, bình tĩnh, nhưng bùng cháy với một lời hứa. Lần tới tôi sẽ là người đầu tiên. Ở Yukon, không ai cai trị mãi mãi. Quyền lực chỉ thuộc về hiện tại. Ở đây không có vua chúa, không có vương miện, chỉ có những kẻ đói khát và kẻ mạnh mẽ. Trong những cánh rừng thông băng giá phương Bắc, sự yên lặng chỉ bị phá vỡ bởi hơi thở của gió. Trên cao một cây thông cổ thụ, một con báo sư tử nằm im lìm. Yên lặng, tĩnh lặng và gần như vô hình. Trên cành, con báo sư tử không hề co giật. Nó không chớp mắt, nó gần như không thở. Thời gian như giãn ra, từng phút như nhòe thành từng giờ. Tuyết rơi, gió đổi hướng, kẻ săn mồi chờ đợi. Bộ lông nâu nhạt của nó hòa quyện với vỏ cây, và tuyết hòa vào bức tranh mùa đông như một bóng ma. Hai con mắt vàng rực xuyên qua những bông tuyết, chăm chú nhìn vào thứ gì đó đang chuyển động lặng lẽ bên dưới. Rồi một tia sáng lóe lên, một cơ bắp cuộn lại, sự im lặng tan vỡ. Con báo sư tử tấn công. Nhưng ngay lúc đó, bản năng thức tỉnh. Con Gago bay vút lên cao trong một cái vỗ cánh. Nó di chuyển xuyên qua khu rừng, đôi mắt sắc bén, đôi tai cảnh giác với từng vết nứt trong sự tĩnh lặng băng giá. Mỗi mùi hương, mỗi dấu vết đều kể một câu chuyện về sự sống, về cái chết, về những người đã đến trước. Rồi một mùi hương của cái chết xa xưa. Gió mang theo một lời hứa ngọt ngào nhưng đắng chát. Còn báo sư tử tiến lại gần một cách chậm rãi, đầy tôn kính, như thể đang vinh danh một trận chiến đã diễn ra. Nó lôi lên một bộ xương nai sừng tấm, vốn là thức ăn thừa của bầy sói. Nó hít hà, liếm láp và cào cấu, tìm kiếm những mẩu vụn đã bị lấy đi từ lâu. Chẳng còn gì sót lại, không thịt, không tủy, chỉ còn lại ký ức. Tuy nhiên, nó không nán lại, nó không than khóc, nó chỉ đơn giản quay đi và bước tiếp. Đối với báo sư tử, không có sự tuyệt vọng, chỉ có khoảng cách,
chỉ có cơ hội tiếp theo để tấn công. Trong tự nhiên, chiến thắng rất hiếm, thất bại thì thường xuyên. Điều quan trọng là ai tiếp tục tiến lên. Trong những cánh rừng thông phủ đầy tuyết ở phương Bắc lạnh giá, sự im lặng bao trùm mặt đất như tấm kính. Cái lạnh buốt giá, không khí tĩnh lặng và ánh sáng mặt trời yếu ớt xuyên qua những cành cây cổ thụ. Nơi đây, kẻ săn mồi lặng lẽ nhất đang rảo bước, vô hình, vô thành, nhưng luôn dõi theo. Bộ lông nâu xám dày lốm đốm những đốm đen, ẩn mình hoàn hảo giữa vỏ cây và bóng tuyết. Đôi tai đen không chỉ là một vật trang trí, chúng là anten của thiên nhiên để phát hiện những âm thanh nhỏ nhất. Đôi chân rộng phủ đầy lông hoạt động như một đôi ván trượt tự nhiên, giúp nó vượt qua lớp tuyết dày mà không bị chìm. Giữa những gốc thông đóng băng, một chú thỏ rừng đang gặm vỏ cây non. Đôi tai liên tục xoay tròn, cảnh giác nguy hiểm, mắt liếc nhanh theo từng chuyển động. Con linh miêu phát hiện con mồi từ khoảng cách hàng chục mét. Mỗi bước tiến về phía trước là một lời hứa về sự dữ dội bất ngờ, ẩn chứa trong sự tĩnh lặng hoàn hảo. Nó không vội vã. Nó di chuyển theo hình vòng cung để tận dụng lợi thế của gió. Đôi mắt vàng nheo lại, cơ thể hạ thấp, trọng lượng dồn vào hai chân sau. Mỗi bước đi đều thận trọng, mỗi chuyển động được tính toán để không làm xáo trộn bất cứ điều gì. Cơ bắp căng cứng. Rồi cú nhảy. Một luồng sức mạnh bùng nổ như mũi tên rời khỏi dây cung. Răng cắm vào cổ. Một tiếng cắn sắc lẹm và khu rừng lại yên lặng. Cuộc săn mồi gọn gàng, hiệu quả, không lãng phí, không tàn ác, chỉ có sự sống còn. Ở vùng đất băng giá này, một bữa ăn thành công duy nhất có thể mang lại sự sống cho những ngày sắp tới. Cuộc săn đã kết thúc, nhưng sự sống còn không bao giờ hoàn toàn. Ngày mai, sự im lặng sẽ trở lại, và cả người thợ săn cũng vậy. Mùa đông buông lỏng sự kìm kẹp. Băng tan thành suối, mở ra những con đường xuyên qua vùng hoang dã đang thức giấc. Tuyết tan dần trên sườn núi, để lộ lớp đất đen và những mầm non xanh non đầu tiên. Nước nhỏ giọt từ những khe đá, hòa vào dòng sông được giải thoát khỏi nhà tù băng giá. Ánh nắng mùa xuân tràn ngập khắp đồng cỏ, sưởi ấm vùng đất ngủ yên nhiều tháng. Đàn gia súc trở về, hươu, tuần lộc, bò rừng xạ hương tìm kiếm thảm cỏ đầu mùa. Tiếng chim hót vang khắp không gian, dòng sông chảy tự do và làn gió mang theo hương thơm của sự đổi mới. Xa xa, một con gấu xám Bắc Mỹ xuất hiện, to lớn nổi bật trên nền trời đang sáng dần. Phía trước, một con hươu mẹ đang gặm cỏ với con nai con bên cạnh. Thai nó liên tục xoay, mắt đảo liên tục,
bản năng sẵn sàng ứng phó với những mối nguy hiểm dù là nhỏ nhất. Chỉ trong một động tác, nó đẩy con nai con vào bụi rậm để ẩn nấp. Cành lá có thể che khuất nó nếu nó đứng yên. Nhưng con gấu xám Bắc Mỹ đang ở rất gần. Đầu cúi thấp, mũi mở rộng, hít vào từng mùi hương. Một sai lầm chết người. Chuyển động là tín hiệu báo động cho những kẻ săn mồi. Chỉ cách vài mét, sự yên lặng tan vỡ. Con nai con hoảng loạn lao đi. Chỉ trong một cú lao, con gấu lao tới, cơ bắp cuộn lại như lò xo. Cả khu rừng yên lặng chỉ bị phá vỡ bởi hơi thở nặng nề của kẻ chiến thắng. Không chút kháng cự, con gấu xám Bắc Mỹ giành lấy bữa ăn đầu tiên trong năm. Nó mang chiến lợi phẩm đến bìa rừng, nơi ánh nắng nhuộm vàng lên bộ lông dày. Ở đây, mỗi mùa đều mang đến sự sống và cái chết trong sự cân bằng hoàn hạ. Cơ hội chỉ đến với những ai sẵn sàng nắm bắt. Mặt trời mùa xuân nhô lên trên những ngọn núi xa xôi, tắm mát khu rừng trong ánh sáng vàng rực của buổi sớm. Sâu thẳm trên sườn đồi rợp bóng thông, một gia đình gấu nâu thức giấc sau giấc ngủ đông dài. Gấu mẹ bước ra ánh nắng, lỗ mũi phập phồng trước hương thơm của mùa xuân mới. Phía sau cô, hai chú gấu con loạng choạng bước về phía trước, những bàn chân vụng về sau nhiều tháng trong hang. Đôi mắt chúng lấp lánh vẻ tò mò trước thế giới xanh mát rộng lớn đang trải ra trước mắt. Chúng cùng nhau bước vào khu rừng rộng mở, nơi những cây thông cao lớn đang bóng trên thảm cỏ mềm mại. Những chú gấu con không quan tâm đến bữa sáng, từ sáng tạo ra những trò chơi hoang dã của riêng mình giữa những rễ cây. Chúng đuổi bắt nhau theo vòng tròn, lao vút giữa những thân cây phủ rêu với tốc độ vụng về. Nó bám chặt vào vỏ cây bằng những móng vuốt nhỏ xíu, bắt đầu một cuộc leo trèo chậm rãi, kiên quyết. Bên dưới, gấu mẹ ngước nhìn lên, tai giật giật khi nghe thấy tiếng kêu của đàn con. Leo trèo giúp rèn luyện móng vuốt, cơ bắp và lòng dũng cảm. Là công cụ cho những thử thách của động vật hoang dã và vang lên một bài học mới. Trong những ngày đầu này, sự an toàn được tìm thấy trong bóng tối của mẹ chúng. Không khí mát mẻ mang theo mùi nhựa cây và đất ẩm từ mặt đất đang tan băng. Một con suối róc rách gần đó, tiếng hát của nó hòa lẫn với tiếng chim hót vui vẻ trở về. Trong những khu rừng lá kim và đầm lầy đóng băng ở phía bắc,
một bóng hình khổng lồ hiện ra. Nai sừng tấm, biểu tượng của sức mạnh thô sơ và sức bền bỉ ở những vùng đất hoang dã này. Cao hơn 2 mét và nặng gần nửa tấn, đây là loài hươu lớn nhất trên trái đất. Bộ gạc rộng hình quạt, rộng hơn 1 mét, biểu tượng cho sự thống trị và trưởng thành. Khi mùa hè tàn, bộ gạc cứng lại và mùa chiến đấu bắt đầu. Đây là mùa động dục, mùa giao phối, khi những con đực chiến đấu để giành quyền truyền gen của mình. Họ từ từ khép lại khoảng cách. Mỗi bước chân đều được đong đếm, ánh mắt khóa chặt trong sự căng thẳng nguyên thủy. Rồi không báo trước, cả hai con nai đực lao về phía trước với sức mạnh bùng nổ. Năng lượng tràn ngập qua cổ và vai đồ sộ của chúng. Mỗi cú đẩy là một cuộc đấu sức mạnh thô sơ. Chúng vặn vẹo, xô đẩy và căng thẳng, mỗi con cố gắng làm đối phương mất thăng bằng. Cả khu rừng dõi theo, tĩnh lặng và yên lặng, ngoại trừ trận chiến giữa hai gã khổng lồ này. Mỗi giây đều tiêu tốn năng lượng quý giá, nhưng không con nào chịu nhượng bộ dù chỉ một inch. Con nai đực thua cuộc lắc đầu dữ dội, cố gắng phá vỡ thế bế tắc. Con chiến thắng lại tiến lên, vó ngựa xé toạc mặt đất. Tiếng va chạm vang vọng khắp thung lũng, một âm thanh đánh dấu lãnh thổ cũng như chiến thắng. Rồi một cú ngoặt đột ngột phá vỡ thế bế tắc, một con này được loạng choạng sang một bên. Con yếu hơn ngẩng đầu, thở hổn hển và quay lưng lại với kẻ chiến thắng. Kẻ chiến thắng đứng thẳng, gạt giường rộng, hơi thở phả ra trong không khí lạnh. Đối với loài nai sừng tấm, trận chiến không phải là sự tàn nhẫn. Đó là nghi lễ thuần khiết nhất, lâu đời nhất của cuộc đời. Tuyết lại rơi, nhẹ nhàng, yên lặng, che phủ những vết sẹo của những gì vừa xảy ra. Khu rừng tĩnh lặng, quá tĩnh lặng, như thể nó đang than khóc. Những dấu chân phai mờ theo gió, như thể chưa từng có cuộc đấu tranh nào diễn ra. Một cành cây gãy, một bụi cây bị đè bẹp, bằng chứng duy nhất của một sinh mạng đã mất. Ở đâu đó gần đó, hơi thở run rẩy trong giá lạnh. Một người sống sót run rẩy nhưng vẫn còn sống. Trên cao, những đám mây trôi qua những đỉnh núi cổ xưa đã chứng kiến tất cả. Bên dưới sự yên lặng, cơn đói luôn rình rập. Kẻ chiến thắng liếm láp vết thương của mình. Cái giá của sự sống còn rất đắt. Những người ngã xuống nằm trong tuyết. Không nghi lễ, không than khóc, chỉ có sự tĩnh lặng. Sự sống không dừng lại. Nó thay đổi, nó thích nghi, nó vượt qua. Ở đâu đó, tiếng gọi của người mẹ, giọng nói của bà vượt qua cái lạnh. Ở đâu đó một đứa trẻ mồ côi ẩn náu, chờ đợi một âm thanh sẽ không bao giờ đến.
Dòng sông Yukon giữ kín những bí mật của mình. Nó chôn vùi chúng dưới băng giá và ký ức. Và rồi mặt trời lại trở về, nhợt nhạt, lạnh lẽo, nhưng chắc chắn. Một ngày nữa lại bắt đầu, cùng với nó một cơ hội khác hoặc một mất mát khác. Không tiếng vỗ tay, không chứng kiến, chỉ có bản năng, chỉ có ý chí. Và khi tuyết lại rơi, nó chôn vùi nỗi đau, chứ không phải câu chuyện. Đây không phải là kết thúc, chỉ là một khoảng lặng trước trận chiến tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối thước phim tài liệu về động vật này. Và hãy để lại lời góp ý dưới phần bình luận để bảo vệ thiên nhiên và động vật hoang dã.